làm con phải hiểu. Em ơi hãy nhớ năm xưa, những ngày còn thơ, cùng ai nuôi dưỡng, công đức sinh thành. Người ơi đừng quên, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi trên đời nhớ công người nuôi dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành, vì ai mà có ta. Uống nước nhớ làm con phải hiểu, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Làm con phải hiểu. Em ơi hãy nhớ năm xưa, những ngày còn thơ, công ai nuôi dưỡng, công đức sinh thành. Người ơi đừng quên, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi làm người ở trên đời nhớ công người nuôi dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu tài ba, hãy nhớ công sinh thành, vì ai mà có ta. Uống nước nhớ nguồn làm con phải hiểu. Lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào, lời mẹ êm ái như đồng lúa chiều dì dào, tiếng ru bên thềm trong tà soi bóng mẹ yêu. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu, tình mẹ yêu mến như làn gió đùa mặt hồ, lời ru mát má bên như sao diệu giật giơ, nắng mưa sớm chiều vui
thân gầy mẹ hiền. Một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đềm mẹ hiền năm chan chứa trên bao xóm làng gần xa. Tình mẹ dâng tới trăng nhan đứng lặng để nghe. Lời ru xa xin núi đôi suối dương dặm tre. Sóng ven Thái Bình một lòng nuôi nâng vỗ về những ngày còn thơ. Một tình thương mến êm như tiếng đàn lời ca. Mẹ hiền sớm tối khuyên nhủ bao lời mặn mòi. Khắc ghi bên lòng con trẻ muốn lòng thơ ấu của anh gì thức trắng đêm. Bao năm nước mắt như suối nguồn chảy vào tim con, mái tóc chót đành đẫm sương. Dù ai xa vắng trên đường sớm chiều về đâu, dù khi mưa gió tháng ngày trong đời để sống, dù cho phai nắng những lòng thương chẳng lạc lâu, vẫn mong quay về vậy.
la bồ đề tán đo tháp bà tán bà ma ra ma ra ma ai ma ai ai chi ai tán na tán na na tâm bà ra sa lời bà sa ma sa ma ra sa ya ra ya bồ đề ya di đa di ya na ra ni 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 tán ni na ba ya ba na ta tán ra ya ta ta bà ma tán ra ma ra ya ta bà tán tiền đô bạn đa la tiếp độ hương linh bùi thị nho pháp danh thanh mai quân sanh ất sủ niên hưởng thọ 97 tuổi quá giảng ngày mùng 7 tháng 12 năm Tân Sửu linh hồn nhất thành thượng đạt dạng tội giai tiêu nguyện hương linh đắc độ cao siêu cầu gia quyến bình an lợi lạc. Nam mô siêu lạc độ bồ tát. Nam mô siêu lạc độ bồ tát. Thái thiên thủ thiên nhãn vô ngài đại bi tâm đà la ni. Nam mô an đà la na đà la ya ya. Nam mô a di đà bà la di đà la bán đà ya bồ đề tát. Quân sanh ất sủ niên hưởng thọ 97 tuổi quá giảng ngày mùng 7 tháng 12 năm Tân Sửu thiết lễ nhập quan linh hồn nhất thành thượng đạt dạng tội giai tiêu nguyện hương linh đắc độ cao siêu cầu gia quyến bình an lợi lạc. Nam mô siêu lạc độ bồ tát. Nam mô siêu lạc độ bồ tát. Nam mô siêu lạc độ bồ tát ma ha. Ngài đại bi tâm đà la ni. Nam mô an đa đắng na đa ya đắc na đắc na na tâm bậc na thế lợi bậc sa la tâm. Oh, man.
Tôi về đây sau bao ngày ly hương. Quê hương tôi một khúc sông Tiền. Tôi quy bên mộ mẹ yêu thương, nén nhang trầm xin xá tội cho con. Nơi trời xa khi nhận được hùng tin, tôi nghe như cào xé trong lòng. Tôi gào lên hỡi mẹ yêu thương, phút lìa đời không nhìn được mặt con. Tao tần nuôi con khôn lớn, ơn đức của mẹ xanh hơn cả đại dương. Rồi đây trên nẻo đường con đi, con sẽ mang trong tim dao ngọt ngào bóng hình mẹ sống mãi trong con, và trong nỗi đau thương tràn đầy bóng hình mẹ sống mãi trong con. Con khôn lớn, ơn đức của mẹ xanh hơn cả đại dương. Rồi đây trên nẻo đường con đi, con sẽ mang trong tim hình bóng mẹ, và trong khúc ca dao Mama.
điểm tràn tự giấy kim từ nội ngoại đáng đất nàng đàn chơi cô mộc nhi khác vừa không được quay mắt vàng
dòng thời gian, bao dấu yêu xa xưa trở về. Nhớ hoài năm nào mẹ gian nan dãi nắng dầm sương, nhọc nhằn chăm lo cho đàn con miếng ăn giấc ngủ từng đêm. Những khi gió lạnh bên nhà tranh nghèo ấm êm tình thương. Tôi đâu rồi, mãi chẳng im lìm nhìn hàng trên.
cánh hạc lưng trời. Tháng ngày lặng lẽ mẹ không còn nữa, mẹ đã xa rồi. Nhà xưa ngõ vắng bóng mẹ in dài. Mẹ không còn nữa để con nhắc mẹ niệm Phật đi chùa cũng như bà nội. Mẹ không còn nữa cho con vui sướng nụ cười hồn nhiên bao dung nước nỗi. Mẹ không còn nữa để con trở về ngồi ôm gối mẹ nghe chuyện ngày xưa. Mẹ không còn nữa để con trở về ngồi ôm gối mẹ nghe chuyện ngày xưa. Không còn nữa, mẹ đã xa rồi. Nhà xưa ngõ vắng, bóng mẹ in dài. Mẹ không còn nữa để con nhắc mẹ niệm Phật đi chùa cũng như bà nội. Mẹ không còn nữa cho con vui sướng nụ cười hồn nhiên.
We'll be right back.
We'll be right back.
không hết tôi đi. Tháng ngày 1 năm tháng 12 năm Tân Sửu. Thiết lễ phát nhẫn linh hồn. Vừa tư công đức linh hồn thính pháp dân kinh tóc xả mê đồ siêu sanh tịnh độ. Mà ta tăng chủ lễ tam bái thiên hồ thiên nhân vô ngài đại bi tâm đà ra ni nam mô tháng 12 năm Tân Sửu, thiết lễ phát dẫn linh hồn. Chiều là Ngô Vô Tán Ma Tán Tán Chủ Lễ Thiên Thù Thiên Nhàn Vô Ngài Đại Bi Tâm Đà Đà Ni Nam Mô Ấn Ra sanh tịnh độ nam mô siêu lạc độ bồ tát nam mô ni ma ba nhã ba la mật đa tâm kinh quán từ tại bồ tát hành tâm bát nhã ba la mật đa chiêu kiến ngũ quân gia ông độ nguyện hồn về tịnh độ nghiệp dứt chốn ta bà sen vàng chính phẩm nở hoa pháp thân thị hiện Di Đà thọ ký tứ bái quyền đem công đức ca này đại diện gia đình có đôi lời cảm tạ trước khi làm lễ bái quan và động quan. Đại diện chính quyền địa phương, kính thưa bà con cô bác và anh chị em nội ngoại hai bên, kính thưa đại diện tỉnh ủy, ủy ban nhân dân mặt trận tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Dương, quý ban ngành, đoàn thể, quý công ty, quý xí nghiệp, quý trường học, ban y tế, bệnh viện Tân Mỹ, ban y tế, bệnh viện Như Khánh, Thành Phước, quý chùa, Hương Long Tự, Thành Phước, Tân Quy, Bình Dương, quý chùa, Long Hưng Tự, Bến Cát, Bình Dương,
quý chùa Tân Long Bạch Đằng Bình Dương, cơ sở mai táng Tân Nguyên Hưng, thị xã Tân Nguyên Bình Dương. Bà con cô bác và anh chị em phục dịch gần xa, hôm nay chúng tôi chân thành cảm ơn toàn thể quý vị đến chia buồn cùng gia đình chúng tôi là bà Trần Bùi Thị Nhỏ, pháp danh Thanh Mai. Từ trần ngày 5 tháng 12 năm Tân Sửu và lễ động quan lúc 6 giờ ngày 1 tháng Giêng năm Tân Sửu, để đưa về an táng tại nghĩa trang Tân Lương, phường Thạnh Phước, thị xã Tân Nguyên, Bình Dương. Chúng tôi chân thành cảm ơn tất cả quý vị đã đến viếng và chia buồn cùng gia đình trong lúc tan gia vô cùng bối rối, không có điều chi sơ sức. Kính mong quý vị niệm thần thông cảm và tha thứ cho. Xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị. Kế đến là mời công ty an toàn xã hội Tân Nguyên Hưng vào bên trong làm lễ bái quan và động quan. Tương niệm rượu ba chung dân cân nguyện trước lên
các anh em dân lập. Dù có khó khăn thế nào, các anh cũng đang lo sống. Đang mẹ mới về nơi phòng mô, để mẹ được em về trong giấc ngủ ngàn thân ơi.
số kiếp nhân sinh chỉ là cõi tạm trần gian. Dù anh và tôi ai sang giàu ai gian khó, mai xa kiếp con người về với cát bụi mờ thì cũng đều đổi tay trắng. Đời là phụ du, ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sau. Hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đang có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lọc lừa, vì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ ta là cát bụi, sẽ về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt hơn. Đời như thoáng mơ, được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Cuộc đời là bao, hãy mến thương nhau với bằng tất cả con tim, để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng hối tiếc muộn phiền chuyện thế sự nơi chân ai. Dù ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sau, hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đang có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lọc lừa, vì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ ta là cát bụi, sẽ về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt hơn. Đời như thoáng mơ, được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Cuộc đời là bao, hãy mến thương nhau với bằng tất cả con tim, để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng hối tiếc muộn phiền chuyện thế sự nơi chân ai. Để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng hối tiếc muộn phiền chuyện thế sự nơi chân.
trên đời này, người giàu sang cũng như người nghèo khó. Trời đã ban cho ta cảm ơn trời, dù sống thương đau. Mai khi chết rồi trở về cát bụi, giàu khó như nhau. Nào ai biết trước số phận ngày sau, ông trời sẽ chào. Này nhà lớn lầu vàng son, này lời danh chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu, sao chắc bền lâu như nước trôi qua cầu. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lười đầu môi, cũng thế mà thôi, sẽ mất ngày mai như áng mây. Sống trên đời này tựa phù du, có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh, xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen. Nào người sang giàu đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi nên nhớ cát bụi là ta mai này trông phai. Mai kia chết rồi trở về cát bụi, giàu khó như nhau. Nào ai biết trước số phận ngày sau, ông trời sẽ chào. Này nhà lớn lầu vàng son, này lời danh chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu, sao chắc bền lâu như nước trôi qua. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lười đầu môi, cũng thế mà thôi, sẽ mất ngày mai như áng mây cuối trời. Sống trên đời này tựa phù du, có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh, xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen. Nào người sáng giàu đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi nên nhớ cát bụi là ta mai này trông phai. Người nhớ cho ta là cát bụi, trở về cát bụi xin người nhớ cho. Người nhớ cho ta là cát bụi, trở về cát bụi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Rồi tới khúc này đi là nghỉ nè. Tới ráng cái chỗ này nè. Cho nó liền liền nghỉ nè. Cầu xin đại nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát gia hộ linh hồn siêu sanh tịnh độ, Tăng chủ hiện tiền phước thọ tăng long lễ tam ma bái. Bình thân giai quỳ phục dĩ nhân sanh dương thế, hữu trung quân cung tụ tại nghĩa trang, phường thành phước vương đạo lộ chúa ngung phương thật yêu sanh tịnh độ hiến cung hữu phương hữu hổ long thần thiền hậu nghĩa chủ tài thần cả trăm ma sơ ngừng lễ tam ma bái bình thân giai quỳ Hồng A Di Đà Phật.
Phố Ai Đà. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp không nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá xác sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai vươn hình hài lớn dậy. Cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp không nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá xác sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Thank you.
dạy Phật con dạy.